Triệu Lệ Dĩnh nói tôi không tin về tình yêu và sẽ không tái hôn trong suốt cuộc đời. Không phải vì cô ấy không muốn, cũng không phải vì không ai theo đuổi, mà là vì cô ấy đã không thể tìm thấy tình yêu mình đã trao, và nỗi đau mà cô ấy phải chịu đựng từ mối quan hệ đó đã in sâu vào trái tim cô. Hành trình cảm xúc của Triệu Lệ Dĩnh tràn ngập nỗi thất vọng về tình yêu đơn phương. Mặc dù nổi tiếng khắp nơi, cô vẫn nuôi dưỡng một nỗi khao khát sâu sắc về gia đình và sự cô đơn. Tình yêu đích thực ẩn sau hào quang của người nổi tiếng thường khó tìm hơn so với những người bình thường. Thoạt nhìn, câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh khá đau lòng. Chuyện tình của người nổi tiếng không phải chỉ xoay quanh fandom, người hâm mộ và những lời bàn tán. Ai mà ngờ được chuyện tình của cô ấy lại trở thành tiếng thở dài lặng lẽ của tình yêu đơn phương. Lần đầu tiên nhìn thấy những tin tức thịnh hành, tôi đã vô cùng xúc động. Tôi cứ nghĩ đó là một bộ phim về những đỉnh cao sự nghiệp, những vực thẳm cảm xúc, nhưng ai ngờ nó lại khó tin đến vậy. Hôm qua đọc tin về Triệu Lệ Dĩnh, tôi thấy lòng mình dâng lên một nỗi bực bội. Chẳng phải cô ấy từng nói, tôi muốn tìm được người phù hợp và sống một cuộc đời tốt đẹp sao? Nhưng thật ra, người phù hợp ấy lại không ở bên cạnh. Bạn nói cô ấy không muốn kết hôn, vì không ai theo đuổi, hay vì một động cơ thầm kín nào đó, số phận, đang cản trở cô ấy sao? Tôi thật sự không hiểu. Một người bạn từng nói riêng với tôi, một khi phụ nữ bị tổn thương, về cơ bản cô ấy sẽ cảm thấy một vết nứt sâu hoắm trong tim. Tôi nghĩ đó không chỉ là một vết nứt, đó là loại vết thương có thể khiến bạn cảm thấy bất ổn trong tương lai. Hãy nghĩ mà xem, cô ấy đã làm việc chăm chỉ trong ngành bao nhiêu năm, vô cùng nổi tiếng, với nụ cười rạng rỡ hơn bất kỳ ai, nhưng chuyện tình cảm thực sự của cô ấy lại không hề suôn sẻ. Những người hâm mộ đã theo dõi cô ấy nhiều có thể nghĩ cô ấy là thần tượng của các bà mẹ, một nữ thần bất khả chiến bại, nhưng tôi nghĩ cô ấy cũng chỉ là một con người bình thường. Ai cũng muốn dành thời gian cùng cô ấy uống trà hay đi dạo, nhưng chuyện gì đã xảy ra? Nhiều lúc, họ gần như bỏ lỡ. Liệu có ai nghĩ đây chỉ là cái gọi là số phận, khó mà phá vỡ? Mỗi lần trằn trọc, tôi lại cảm thấy như có điều gì đó đang bóp nghẹt trái tim mình, thầm kêu lên, tôi vẫn muốn có một gia đình. Tất nhiên, ai cũng biết rằng đối với người nổi tiếng, việc công khai mối quan hệ có thể rất nguy hiểm. Đó là một mạng lưới vô số cạm bẫy trong ngành giải trí, dễ dàng bị che giấu. Triệu Lệ Dĩnh có lẽ đã thức dậy từ rất sớm, nhưng đằng sau sự thức tỉnh này lại ẩn chứa nhiều bất lực hơn. Tôi nghe nói khi cô ấy công khai mong muốn có một gia đình, các bài đăng trên mạng xã hội của cô ấy đã lan truyền chóng mặt, với những bình luận như, nhìn cô ấy kìa, cô ấy sẽ không bao giờ tìm được người yêu đích thực đâu. Tôi nghĩ điều đó đúng, suy cho cùng, ai cũng biết cuộc sống của người nổi tiếng là một trò lừa bịp, và cái gọi là may mắn tình yêu có thể chỉ là trò hề. Tôi cũng nhớ cô ấy đã nói, thật ra tôi rất mong chờ người đó bước vào thế giới của tôi. Bạn có nghĩ đây là một câu thoại đầy kịch tính không? Không, đó là sự thật, nhưng câu hỏi đặt ra là, người đó đang ở đâu? Liệu anh ta có bị lu mờ bởi hào quang của những thiên thần hộ mệnh trong ngành giải trí không? Hay anh ta đã bị cướp mất rồi? Tôi thấy có người nói đùa, nếu Triệu Lệ Dĩnh ở lại thêm vài năm nữa, chắc cô ấy sẽ trở thành nữ thần độc thân, mất thôi. Câu nói này cũng có phần đúng, người ta cứ nghĩ mối quan hệ của người nổi tiếng rất đơn giản, nhưng nỗi bất lực đằng sau đó chỉ có cô ấy mới biết. Và bạn nghĩ cô ấy vẫn còn ôm ấp câu chuyện dang dở đó sao? Nếu không, tại sao cô ấy lại phải dằn vặt bởi nỗi đau của tình đơn phương, như thể cô ấy chưa từng hối hận điều gì, vậy mà cứ mãi chạy theo một người không bao giờ có được. Chẳng trách có người nói mối quan hệ của người nổi tiếng giống như câu nói, em theo đuổi anh theo đuổi em, đuổi theo, đến cuối cùng chỉ còn mình anh theo đuổi chính mình. Triệu Lệ Dĩnh đã thực sự đi qua nửa cuộc đời, vậy mà cô ấy vẫn lạc lõng đến vậy. Có người sẽ nói, cô ấy tài năng quá, cô ấy chỉ theo đuổi tình yêu đích thực, nhưng ai có thể thực sự hiểu được bản chất của tình yêu đích thực? Với tất cả những mối quan hệ đầy sóng gió và bất ổn ấy, liệu bạn có chắc chắn rằng tất cả đều chân thành? Tôi đã chứng kiến sự thật đằng sau vô số người nổi tiếng, giữ kín chuyện tình cảm. Với một người ở vị thế nổi bật như cô ấy, nỗi cô đơn mà cô ấy cảm thấy có thể được mô tả là khó hiểu. Chỉ là không phải ai cũng có thể hiểu được nỗi cô đơn tưởng chừng như hào nhoáng này. Ngày hôm đó, tôi tự hỏi, liệu cô ấy có thực sự luôn mắc kẹt trong tình huống tình yêu đơn phương này không? Trẻ con luôn nghĩ mình xứng đáng được tốt hơn, phải không? Nhưng thực tế thì sao? Ai cũng biết rằng tình yêu không phải là thứ có thể đạt được bằng nỗ lực, nó thường là vấn đề may mắn. Theo thời gian, tôi nghĩ cô ấy có thể trở nên mạnh mẽ hơn, nhưng nỗi oán hận trong lòng cô ấy có thể chỉ ngày càng sâu sắc hơn. Đôi khi tôi tự hỏi liệu một đêm nào đó, cô ấy có lặng lẽ lau nước mắt và tự nhủ, mình vẫn đang chờ đợi ai, có lẽ vậy, nhưng rồi lại nghĩ, ai mà biết được, biết đâu, dù không tìm được tình yêu, cô ấy vẫn có thể dùng nỗi tiếc nuối này để trở nên tốt đẹp hơn,
rồi sau đó âm thầm thu hút đúng người. Xin hãy cho tôi biết khi nào cô ấy sẽ gặp được người ấy. Đừng để tôi phải chờ đợi mãi, cho đến khi thời gian trở nên méo mó. Trên đời này, ai cũng khao khát được che chở, được một chốn nương tựa vững chắc. Nhưng hiện thực lại quá đỗi mong manh, ngay cả khi đứng trên sân khấu rực rỡ, nỗi trống rỗng trong lòng vẫn khó lòng buông bỏ. Liệu câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh có phải là một dạng đau khổ? Cô ấy vẫn khăng khăng, tôi vẫn muốn được yêu thương, trong khi chứng kiến một chút tình yêu còn thiếu, tan vỡ. Nhiều người nói, tình yêu không dễ dàng, nhưng chính trong khó khăn này, họ lại phải chịu những bi kịch khác nhau. Sự thật là thế này, người nổi tiếng thực chất chỉ là những con người bình thường dưới lăng kính. Ngay cả dưới ánh đèn sân khấu, họ cũng không thể thoát khỏi vòng luẩn quẩn, yêu và được yêu. Chẳng phải nó cũng giống như câu nói, chúng ta đều chỉ là những linh hồn cô đơn trôi dạt giữa biển người. Sao? Cô ấy đã cố gắng, đã khóc, đã cười, nhưng hạnh phúc thực sự thuộc về cô ấy dường như vẫn chưa đến. Điều buồn cười là, mặc dù rất rõ ràng rằng, yêu một người, phải đợi cả đời, nhưng nhiều người lại quen với việc đánh cược tuổi trẻ của mình. Nếu thắng, đó là thật, nếu thua, nó sẽ trở thành vết sẹo hằn sâu theo năm tháng. Tôi muốn hỏi, cô ấy có thể chờ đợi được bao lâu nữa? Liệu cô ấy có chờ đợi được đến khi anh ấy sẵn sàng trao trái tim cho mình? Hay cuộc sống chỉ là một câu đố không có hồi kết? Dù sao thì, tôi cũng đã xem đủ rồi, phim tình cảm của người nổi tiếng lúc nào cũng chiếu, còn tình yêu đích thực dường như luôn trôi dạt ở phía xa. Cuối cùng, dường như chỉ có vậy, sao phải bận tâm tìm hiểu xem ai đúng ai sai, nhưng ai mà chưa từng bước đi trên con đường này với những tổn thương, một chút yêu thương, một chút hận thù, và một nguồn khao khát vô tận. Với kiểu thao túng này, làm sao người hâm mộ có thể không buồn? Tôi cảm thấy câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh còn hấp dẫn hơn cả phim truyền hình. Dạo gần đây, hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh diện váy dạ hội của cua pây tràn ngập mạng xã hội. Cô ấy đẹp lộng lẫy như một nữ thần dáng trần, ngay cả người ngoài cuộc cũng không khỏi thở dài, thời buổi này, giàu có đúng là phúc phận. Và quả đúng là như vậy, hai chiếc váy, một chiếc màu vàng nhạt, nhẹ nhàng như mây trời, chiếc còn lại màu đỏ rực rỡ như ngọn lửa, độ tinh xảo đến kinh ngạc, ngay cả những ai mê mẩn chi tiết cũng phải suýt xoa. Những chi tiết lá vàng điểm xuyết trên chiếc váy vàng gần như là một tác phẩm nghệ thuật. Đường eo được định hình hoàn hảo, khiến cô trông thanh thoát và duyên dáng như một nàng công chúa bước ra từ truyện cổ tích. Chiếc váy đỏ thật sự lộng lẫy, thiết kế ôm sát tôn lên đường cong hoàn hảo của Triệu Lệ Dĩnh, họa tiết thêu và tua rua phía sau vô cùng lộng lẫy. Khi cô sải bước, những tua rua nhẹ nhàng đung đưa, tạo nên một vẻ ngoài quyến rũ khó cưỡng. Đây chính là hiện thân hoàn hảo của sự tươi sáng và thanh lịch. Bộ trang phục này chẳng phải sẽ khiến ai cũng phải trầm trồ sao? Chưa nói đến giá của chiếc váy, chỉ cần nhìn vào thiết kế, đường cát tay nghề thủ công nó đích thực là một kiệt tác thời trang cao cấp. Đây không phải là thứ bạn có thể tìm thấy ở một cửa hàng tạp hóa ven đường. Phải mất bao nhiêu tâm huyết, thời gian và công sức để tạo ra nó. Hãy nghĩ mà xem những đường thêu tinh xảo, từng lớp vải twin, những chi tiết trang trí lấp lánh, mỗi thứ đều vô giá, chưa kể đến sự tận tâm của Quách Bội. Quách Bội là ai? Cô ấy là một nhân vật hàng đầu trong làng thời trang cao cấp Trung Quốc. Những bộ trang phục cô ấy thiết kế là giấc mơ của vô số người nổi tiếng. Thật vinh dự cho Triệu Lệ Dĩnh khi được mặc một trong những thiết kế thời trang cao cấp của cô ấy. Những mối quan hệ đằng sau điều này vô cùng phức tạp. Tôi nghe nói sự hợp tác này còn bao hàm rất nhiều yếu tố thương mại, không chỉ đơn thuần là mặc quần áo. Tuy nhiên, khí chất của Triệu Lệ Dĩnh thực sự đáng kinh ngạc. Cô ấy là một mỹ nhân đích thực với sức hút riêng và hoàn toàn phù hợp với phong cách thời trang cao cấp của Quách Bội. Khi hai người này kết hợp với nhau, hiệu ứng chỉ đơn giản là 1 cộng 1 dấu lớn 2. Làn sóng hợp tác này đã nâng tầm gu thời trang của Triệu Lệ Dĩnh lên một tầm cao mới. Nhiều cư dân mạng bày tỏ rằng sau khi xem những bức ảnh này, họ cảm thấy gu thẩm mỹ của mình đã được cải thiện. Tôi nghĩ đây có lẽ là câu nói, quần áo làm nên người, vàng làm nên Phật. Điều này không có nghĩa là người ta phải ăn mặc đẹp, mà là quần áo đẹp thực sự có thể tôn lên khí chất và sự quyến rũ của một người. Giá của những chiếc váy có lẽ là quá cao đối với nhiều người. Những người bình thường như chúng ta chỉ có thể ngắm nhìn và mãn nhãn. Ôi, khoảng cách thật sự quá lớn, suy cho cùng, chúng ta không phải người nổi tiếng, chúng ta không có nguồn lực hay tiền bạc. Tuy nhiên, chúng ta vẫn có thể trân trọng và học hỏi từ những ví dụ này. Biết đâu một ngày nào đó chúng ta có thể đạt được phong cách thời trang cao cấp của riêng mình. Hơn nữa, thời trang vốn dĩ mang tính chủ quan, trong 1000 con mắt, có hàng ngàn Hamlet khác nhau, người thích, người không. Điều đó hoàn toàn bình thường, chúng ta không cần phải mù quáng chạy theo xu hướng, chỉ cần mặc những gì phù hợp với mình. Triệu Lệ Dĩnh trông thật xinh đẹp trong trang phục hốt cơ chua, nhưng nếu người khác mặc nó, hiệu ứng có thể rất khác, tất cả phụ thuộc vào khí chất và vóc dáng của họ. Vậy nên,
gu thời trang của người nổi tiếng này thực sự đáng kinh ngạc. Đằng sau điều này không chỉ là trang phục, mà còn là nỗ lực chung của cả một đội ngũ stylist, chuyên gia trang điểm, nhiếp ảnh gia, v.v. Nó giống như một màn trình diễn được dàn dựng tỉ mỉ. Triệu Lệ Dĩnh là ngôi sao, hot couture của Quách Bồi là trang phục và những người còn lại trong đội ngũ là nữ anh hùng hậu trường. Hãy nghĩ mà xem, nếu không có sự chung tay của những cá nhân này, Triệu Lệ Dĩnh đã không thể có được một màn trình diễn tuyệt vời như vậy. Đằng sau thành công này là sự nỗ lực thầm lặng và cống hiến của vô số con người. Than ôi, những người bình thường như chúng ta chỉ có thể lặng lẽ chiêm ngưỡng chúng. Tuy nhiên, những bức ảnh này thực sự rất đẹp và xứng đáng với giá vé vào cửa.